Những tháng đầu năm 2026, giá cá tra nguyên liệu tại đồng bằng sông Cửu Long tăng mạnh. Tuy nhiên, dù giá tăng cao, nhiều hộ vẫn chưa mạnh dạn tái thả nuôi sau thời gian treo ao. Hiện giá cá tra đạt khoảng 33 đến 35.000 đồng một ký, cao hơn 5.000 đến 7.000 đồng một ký so với cuối năm 2025 và được xem là mức cao nhất trong nhiều năm trở lại đây. Với chi phí sản xuất khoảng 24.000 đến 26.000 đồng một ký, người nuôi có thể lãi từ 8.000 đến 10.000 đồng một ký. Theo các doanh nghiệp trong ngành, giá cá tra tăng mạnh thời gian gần đây chủ yếu do nguồn cung giảm. Trước đó, giá cá tra xuống thấp kéo dài khiến nhiều hộ giảm diện tích hoặc bỏ nghề, trong khi cá tra cần từ 6 đến 8 tháng nuôi mới có thể thu hoạch. Các cơ quan chuyên môn khuyến cáo người nuôi không nên ồ ạt mở rộng diện tích khi giá tăng, tránh nguy cơ dư cung trong những chu kỳ tiếp theo. Thay vào đó, cần tăng cường liên kết với doanh nghiệp và phát triển nuôi theo chuỗi để đảm bảo đầu ra ổn định, hướng tới phát triển bền vững ngành cá tra.